Xin kính chào các bạn. Mình có mua được cái chậu này ở trong Goodwill với các bạn. Này là một thố, không biết họ đựng cái gì mà thấy cũng được. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái cây cây mai giả nha các bạn. Thì ở Mỹ này muốn có một cây mai thật mà như ở Việt Nam bonsai không phải là chuyện đơn giản đâu các bạn. Cả một vấn đề giờ khó đem qua lắm và rất là khó trồng, tại vì khí hậu nó không có hợp đó. Bây giờ các bạn xem mình làm ha. Thì trước tiên mình phải khoan hai cái lỗ để giữ, mình khoan bằng lưỡi khoan này. Tiếp theo mình phải có những viên đồ cần thiết, sỏi ha, hoa mai, một cái cây, cây này nó chết rồi các bạn, họ đi vacation, họ không tưới, họ quên không tưới, để trong nhà nó chết luôn. Họ đem lại mình thì quá dễ cứu không được. Thôi giờ mình quay sử dụng cho nó, cho một cái vườn khác. Ok, giờ mình bắt đầu ha. Thì mình đo khoảng cách này. Mình muốn cho cây nổi lên thì mình phải thêm sỏi phía dưới nha. Mình dính cái cây cho cây nổi lên, mình nâng cái cây lên theo ý của mình cho nó lòi một chút rễ lên cho nó đẹp. Thì cái cây chết này thì mình không cần cắt tỉa gì hết các bạn ơi, cứ để vậy mình cột nó lại thôi. Bạn muốn xây cái thế nào tùy các bạn. Thank you.
em đá thôi, em đá lên đây cho mày. Rồi, vậy là chúng ta có một cái phần chậu và cây rồi ha. Thì mình sẽ phần tiếp theo là cái phần bông ha, bông và lá. Đó, các bạn có thể chỉnh cho nó theo ý của mình nha. Cây này nó cũng có ít nhánh nha các bạn ha. Mình bấm lá vô. Mình vẫn kẹp nha, uống cây vậy đó các bạn. Bạn cố gắng quấn theo cái đường ha, đeo theo cái đường mà mình quấn trước đó, thì đừng có quấn loạn xạ quá, cái cây nhìn không đẹp. Đây bạn thấy mình quấn không, ba cộng rồi nó đi chung một mối nha ha. Sửa nó lại. Rồi,
Bây giờ mình đem quà cho ông nhạc mình ha, bố vợ mình đó. Đây thằng này. Chào chị. Đẹp quá. Đẹp không? Đẹp. Cảm ơn chị. Nhìn thấy tốt. Cảm ơn. Ba. Tặng ba nè ba. Tặng ba. Ba để trên bàn thờ của má cũng được. Còn mới làm xong á. Đẹp quá ha. Dễ thương. Ủa, mai giả mà ha chồng. Mai giả. Ừ, đẹp. Giả cái kia kìa. Dạ. Thiệt. Cái, cái gốc bằng cây gỗ. Gốc cây thiệt đó bông, cánh bông.